Có những cỗ máy lớn đến mức con người đứng cạnh thì chỉ nhỏ như một dấu chấm. Có máy cao gần bằng tòa nhà 30 tầng, có máy dài như những sân bóng, thậm chí có máy dài tới 27 km và nằm sâu dưới lòng đất. Mỗi máy làm một công việc khác nhau. Vậy, đâu là 5 cỗ máy lớn nhất trên hành tinh? Chúng ta sẽ đếm ngược từ 5 cho đến 1. Vị trí thứ 5 đó là Bagger 293. Đây là máy xúc khai mỏ khổng lồ của nước Đức. Bagger trong tiếng Đức có nghĩa là máy đào. Nhìn từ xa nó giống một tòa nhà đang chậm rãi bò trên mặt đất. Máy này dài khoảng 220 m và cao 94,5 m, gần bằng một tòa nhà 30 tầng. Trọng lượng của nó lên đến hơn 14.000 tấn, tương đương hàng nghìn chiếc ô tô gia đình cộng lại. Máy Bagger 293 làm việc trong các mỏ than lộ thiên. Đây là loại mỏ được đào từ trên mặt đất xuống. Than thường nằm dưới nhiều lớp đất đá. Muốn lấy than, người ta phải chuyển toàn bộ lớp đất phía trên sang nơi khác. Phía trước máy có một bánh xe đường kính 21,6 m, cao gần bằng tòa nhà 5 tầng. Xung quanh bánh xe là 18 chiếc gầu thép, mỗi gầu chứa được khoảng 6.600 lít đất. Khi bánh xe quay, các gầu liên tục cắm xuống đất, đất được xúc lên rồi đổ vào băng chuyền. Băng chuyền là một giải tự chạy, giống loại dùng để chuyển hành lý ở sân bay. Nó đưa đất chạy qua thân máy và chuyển sang nơi khác. Nhìn Bagger 293 làm việc giống như nhìn một con quái vật bằng thép đang ăn một quả đồi. Trong một ngày, nó có thể di chuyển khoảng 240 mét khối đất đá. 1 mét khối là một chiếc hộp dài, rộng và cao đều 1 mét cho dễ hình dung. Nếu dùng xe tải, người ta sẽ cần hàng chục nghìn chuyến mới chở hết lượng đất này. Dù rất nặng, Bagger 293 vẫn tự di chuyển được. Nó bò trên các dải xích lớn giống xích xe tăng. Tốc độ thì rất chậm nhưng quan trọng là vẫn di chuyển được. Và điều kinh ngạc là chỉ cần khoảng 5 người để vận hành toàn bộ cỗ máy. Bagger 293 hiện được Guinness công nhận là phương tiện trên bộ tự di chuyển lớn nhất trên thế giới. Tuy nhiên, ngoài đại dương vẫn còn có cả một công trình lớn và nặng hơn rất nhiều. Vị trí thứ tư đó là Prelude FLNG, nhìn giống một con tàu rất lớn, nhưng thực chất nó là một nhà máy khai thác và xử lý khí đốt nổi ở trên biển. Nó dài 488 m và rộng khoảng 74 m. Như vậy là nó dài hơn 4 sân bóng đá nối tiếp nhau. Khi chứa đầy sản phẩm, toàn bộ công trình có thể nặng hơn 600.000 tấn. Bên trong nó có máy bơm, máy nén, hệ thống làm lạnh và những bồn chứa khổng lồ. Nó còn có hàng nghìn km dây điện và đường ống. Công nhân làm việc ngoài biển nhiều ngày nên nó cũng có phòng ngủ, nhà ăn và khu sinh hoạt. Nó lấy khí từ mỏ nằm dưới đáy biển, khí được đưa lên bằng đường ống rồi làm sạch. Sau đó nó được làm lạnh xuống khoảng âm 162 độ C để biến thành chất lỏng. Khi chuyển thành chất lỏng, khí chiếm ít chỗ hơn nhiều. Nhờ vậy người ta có thể chứa lượng lớn ở trong bồn và vận chuyển đi xa bằng tàu. Cỗ máy này làm gần như toàn bộ công việc ngay trên biển. Khí không cần đi qua một đường ống dài vào đất liền. Nó được khai thác, làm sạch, làm lạnh và lưu trữ tại cùng một nơi. Những bồn chứa trên cỗ máy có thể giữ lượng chất lỏng tương đương trong khoảng 175 bể bơi Olympic. Và khi tàu chở khí hóa lỏng đến, sản phẩm được bơm trực tiếp sang tàu. Cỗ máy này không tự chạy như tàu hàng, nó được kéo tới khu vực khai thác rồi neo chặt xuống đáy biển. Phần thân có thể xoay theo hướng gió và sóng, giống một chiếc chong chóng quay theo chiều gió. Nhờ vậy công trình chịu được thời tiết xấu tốt hơn. Như vậy cỗ máy lớn thứ tư trên thế giới nằm giữa đại dương. Cỗ máy tiếp theo lại nằm giữa núi rừng. Nó dùng một chiếc chảo rộng khoảng 500 m để nghe tín hiệu từ vũ trụ. Và đó là FAST, chiếc tai nghe khổng lồ vũ trụ. FAST là một kính thiên văn lớn tại Trung Quốc. Tên đầy đủ của nó có nghĩa là kính thiên văn vô tuyến hình cầu, đường kính 500 m. Kính thiên văn thường được dùng để quan sát những vật ở rất xa, nhưng FAST không nhìn ánh sáng. Nó thu sóng vô tuyến, loại sóng được dùng trong radio, điện thoại và truyền hình. Nhiều ngôi sao và thiên hà trong vũ trụ phát ra sóng vô tuyến. Mắt người không nhìn thấy loại sóng này, nhưng máy móc có thể thu được. Vì vậy FAST giống một chiếc tai nghe khổng lồ dùng để nghe vũ trụ. Mặt kính có hình một chiếc chảo rộng 500 m, khoảng cách từ mép bên này tới mép bên kia dài bằng khoảng 5 sân bóng đá. Toàn bộ mặt chảo rộng bằng khoảng 30 sân bóng. Vì quá lớn, FAST không thể xoay như kính thiên văn bình thường. Các kỹ sư đặt nó trong một vùng trũng tự nhiên giữa núi. Vùng trũng này có hình giống chiếc bát, rất phù hợp để đỡ mặt chảo. Bề mặt FAST được ghép từ hơn 4.450 tấm kim loại. Phía dưới có hơn 2.000 máy kéo hoạt động bằng sức ép của dầu. Hệ thống này có thể kéo một phần mặt chảo và làm nó thay đổi hình dạng. Muốn nghe tín hiệu từ một hướng khác, FAST không thể xoay cả công trình. Nó chỉ uốn một phần mặt chảo về hướng đó. Tín hiệu được gom lại rồi đưa đến bộ thu ở phía trên. Một số tín hiệu đã đi trong không gian hàng triệu hoặc hàng tỷ năm mới đến trái đất. FAST sẽ thu những tín hiệu này, biến chúng thành dữ liệu rồi gửi cho máy tính xử lý. Nhờ đó các nhà khoa học có thể nghiên cứu những ngôi sao xa xôi và các vụ phát sóng bí ẩn. FAST rất nhạy, điện thoại hoạt động gần đó cũng có thể bị tín hiệu lẫn vào.
Vì vậy, việc sử dụng thiết bị phát sóng quanh kính thiên văn được kiểm soát rất chặt. FAST rộng 500m nhưng nằm yên giữa núi rừng. Vị trí tiếp theo cũng dài hơn nửa km nhưng có tới 760 bánh xe và có thể di chuyển được. Đó chính là vị trí thứ hai trong số những cỗ máy lớn nhất trên hành tinh. Chúng ta đang nói đến F-60. F-60 là một hệ thống cầu băng tải dùng trong mỏ than tại Đức. Dài 502m, rộng khoảng 204m và cao gần 80m. Vì hình dạng đặc biệt, người ta gọi nó là tháp Eiffel nằm ngang. Phiên bản F-60 đang được bảo tồn nặng khoảng 11.000 tấn. Số 60 trong tên máy chỉ độ dày của lớp đất mà nó có thể xử lý lên tới 60m. Trong mỏ than Lộ Thiên, than nằm dưới một lớp đất đá rất dày. Muốn lấy được than, người ta phải chuyển lớp đất này sang nơi khác và F-60 được chế tạo để làm công việc này. Máy xúc đưa đất lên băng chuyền, đất được chạy dọc theo thân cầu rồi được đổ xuống ở đầu bên kia. Có thể hiểu F-60 là một cây cầu chuyên dùng để chuyển đất qua khu mỏ. Khi hoạt động cùng hai máy xúc, hệ thống có thể chuyển khoảng 29.000 mét khối đất đá mỗi giờ. Nhờ F-60 người ta không phải dùng hàng nghìn chuyến xe tải để chở đất đi. Dưới cỗ máy có 760 bánh xe, trong đó 380 bánh được nối với động cơ. Các bánh chạy trên đường ray và kéo toàn bộ công trình từ từ tiến về phía trước. Tốc độ cao nhất chỉ khoảng 13 mét mỗi phút. Một người đi bộ tất nhiên rồi có thể vượt qua nó. Nhưng đây là một cỗ máy dài hơn nửa km và nặng hàng nghìn tấn. Việc nó có thể di chuyển đã là một thành tựu rất lớn. Các bánh xe phải chạy đều với nhau. Nếu một bên nhanh hơn bên còn lại, thân máy có thể bị xoắn. Đường ray cũng phải chắc chắn và bằng phẳng. Chỉ một đoạn nền bị lún cũng có thể gây ra nguy hiểm. F-60 khiến con người đứng cạnh nó nhỏ như con kiến. Tuy nhiên, nó vẫn rất ngắn so với cỗ máy đứng đầu. Vị trí số 1 dài tới 27 km và nằm sâu dưới lòng đất. Cỗ máy này có tên là SLC hay là LHC và tạm hiểu là máy va chạm hadron lớn. Hiểu đơn giản đây là cỗ máy để dùng cho những hạt vật chất cực nhỏ đâm vào nhau. Một trong những hạt đó là proton. Proton nằm bên trong nguyên tử. Nó nhỏ đến mức mắt người và kính hiển vi thông thường đều không thể nhìn thấy. Cỗ máy này được xây dựng bởi một trung tâm nghiên cứu khoa học lớn của châu Âu, nằm sâu khoảng 100 mét dưới khu vực biên giới Pháp và Thụy Sĩ. Nó có hình một vòng tròn lớn với chu vi khoảng 27 km. Chu vi là độ dài khi đi hết một vòng. Nếu đi bộ quanh cỗ máy, một người có thể mất hơn 5 giờ. Cỗ máy này tạo ra hai chùm proton, hai chùm chạy ngược chiều nhau trong hai đường ống riêng. Chúng được tăng tốc gần bằng tốc độ ánh sáng. Ánh sáng thì đi được khoảng 300.000 km trong một giây. Và proton trong cỗ máy chạy chậm hơn một chút. Mỗi giây nó có thể bay vòng quanh cỗ máy này hơn 11.000 lần. Sau khi proton đạt vận tốc rất cao, các nhà khoa học điều khiển để hai chùm đâm vào nhau. Việc này giống như bắn hai cây kim từ hai đầu thành phố và làm chúng va trúng nhau ở chính giữa. Để giữ proton đi đúng hướng, cỗ máy dùng hàng nghìn nam châm rất mạnh, trong đó có 1.232 nam châm chính, mỗi chiếc dài khoảng 15 mét và nặng khoảng 35 tấn. Đây là nam châm siêu dẫn. Siêu dẫn nghĩa là dòng điện có thể chạy qua và gần như không bị mất năng lượng. Muốn làm được điều đó, nam châm phải được làm lạnh xuống khoảng âm 271,3 độ C. Nhiệt độ này còn lạnh hơn ngoài không gian. Người ta dùng helium, một loại khí rất nhẹ để làm lạnh hệ thống. Đường ống cho proton chạy cũng gần như không có không khí. Trạng thái này được gọi là chân không. Nếu còn nhiều không khí, proton có thể đâm vào các phân tử không khí và đi lệch hướng. Khi hai chùm proton va chạm, chúng tạo ra nhiều hạt mới. Những thiết bị đặc biệt ghi lại dấu vết của các hạt này. Máy tính sau đó xử lý dữ liệu để các nhà khoa học nghiên cứu. Những thí nghiệm tại máy này đã giúp xác nhận sự tồn tại của hạt Higgs vào năm 2012. Nói đơn giản, hạt Higgs giúp giải thích vì sao vật chất lại có khối lượng. Cỗ máy này cũng giúp con người hiểu vũ trụ đã hoạt động như thế nào vào thời gian rất sớm. Vì vậy nó không chỉ lớn về kích thước, mục tiêu của nó cũng vô cùng lớn. Như vậy là chúng ta đã thấy được 5 cỗ máy lớn nhất thế giới. Baker dùng để đào đất, cỗ máy Prelude để xử lý khí ngoài biển, FAST nghe tín hiệu từ vũ trụ, F-60 chuyển cả núi đất đá, còn LHC dùng những vụ va chạm cực nhỏ để trả lời các câu hỏi lớn về vật chất và vũ trụ. Đó là lý do cỗ máy dài 27 km này đứng ở vị trí số 1.